thắm dưới mái trường mến yêu. Có loài chim đã hót âm thầm tựa như nói, vì hạnh phúc tuổi thơ và cho đời thêm sức sống. Thầy dìu dắt chúng em với tâm lòng thiết tha, khi bình minh nghe sáng phố phường còn ngủ yên, khi giọt sương long lanh vẫn còn đọng trên lá. Thầy bước đến trường em vào một tình yêu ước mơ, cho từng ánh mắt che thơ, cho từng khúc nhạc dịu êm. Như thời gian em đến theo tháng năm, như dòng sông tuôn đều theo cơn gió, mang tình yêu của thầy đến với chúng em, để dựng xây quê hương tương lai sáng ngời.